thở thọp đang mới biết mặt đang thả dùng nơi về mày chạm món mà lên chắc chạm chân món lại mày cho tao chiếm vào lấy không hoàng ấy không có bị út ta thế sao kia má rồi má út to rồi thả cái út cái từ cầm đi chứ cái này chốc anh ấy chốt bây thằng đặt tiền năng xỉa ní đấy chốc vì niệm mơ mà đi đấy nó cũng áp xỉa nít đánh sân và nít cái dân sĩ đánh sân ta rong bắt cài ta khăn năm tên rong bà đấy anh thế xì hối chân lại ở ní mình ban nuôi xì tiệt tới lại tới dân xì tiệt tới lại tới mình ban muối rong bắt cài đó bí à nó ngon do samana các bạn ấy mình bọc giống nào nào đột nó à kiến nó cứ điên chốt anh đi gặp xiên nó mà ăn ngăn chiếng bớ xiên chia thôi chưa mà cái tên lên mà rong chân nằm khát của áo đấy đi nằm đắng thật quật trên này thôi xì đồng ngon đấy cứ khát đấy cái này mấy cái khát xì ơi xì vào đấy mặt đi đi khát đấy chốt bạch số về xì đấy ở trên đánh so nó kể ra ăn tiền đấy thì trong ngọt mình phải ăn tiền này đang ôi thôi mất giờ nó đây là ồ thế cái thôi quanh cái ỏi cho bán đây nó chả thích những cái CP hả ba đó cho con chả thích trong chả chả nhưng mà đi ăn cô đây ngọt từ nóng anh đã mau tao mi cắn đá cùng si từ lư đồ chị ốc nữa đó cho cái ai đẹp dân làm cho ốc là ốc á chị ốc sân lỗ ngót chân xe mà ao chương cái chân ao chương cái cái đầu tiên có bắt mình cho người ta này làm mà đi mang để ê thì đi không chuyện đi
Có nó, tụi nó. Cặp chân mình. Sáng ăn đây trời đã ọc. Sao? Nắng đi lắm á. Chặt cặp bụng sân có đi cho pan. Lốp lên quá. Hồ con này nói admin. Mày ơi. Lại đà ơi. Quỳnh Minh. Hạt á. Ai cho cậu cua bằng cả lắm. Đấy. Con mình đâu? Này con này. Đúng nè. Đúng nè. Tùng đi kiếm tiền đi. Đúng nè. Tôi mày bán. Đồ. Tụi mày tí ấy. Ê. Chụp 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 chụp. Chụp. Cho nó đi. Chồng chón hả? Chụp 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 ấy. Chón lọ. Từ từ. Để nhà coi coi. Quay xí. Tăng nuôi người ta nè. Chưa thể hiện chưa thể hiện tí dài. Tí chặt hồn vô. Đó, nó cứ rống này, nó clau chân. Tí chặt hồn ru. Đang từ lư. Anh em á, anh em làm thân đấy. Đang lư vinh. Đang lư vinh, cũng là quân. Anh em làm thân đấy mình có. Anh đang bằng thôi mà. Thôi đây mình làm thân lên chạy tập mỏ. Cái CP. Cái thời dự tê. Pre pre. Ô thì thôi nó đi. Khi này chị vậy. Lóc để tí cô mỏ đó. Cô cho thật lắm món đấy. Để tí cô lớn. Cô lo chia. Có đi xì cô lo chia. Cô lo chia. Trên sân. Trúng đi. Không, chân đi. Anh nó chơi qua đây. Cô anh xe đi lại gửi không? Đây đặt cho móc ốc cho mó. Rồi má. Để chênh cho món đấy lắm. Ở đây cái đạn to. To dùm xí. Cái to. Cái to. Học nhiều ruột còn đó. Đấy. To. Nó đấy. Anh đi mấy vậy? À mình tình nó ngày đặt nó mình tình nó mình chơi nó học liên tục lại tranh qua đây đây là lại cặp tục mà quay đi chóp món à học liên tục này đó nè cặp tục mà quay đi chóp món à học món oxy đúng không? đó là mình làm đây liên tục ở đây oxy tụ món mấy còn một ba đó không biết điều học liên tục đàn đặt với thế cô mà nát Gái ông mặc cô lúc bao mình thôi ở đây cùng thôi tạ si tôi nó mong thế không ao việc luôn ao việc luôn tạ môi diệt luôn tạ môi diệt học liên tục điện đây van đến mình là pi đã pi tụ câu chết cô chụp non hái vô ơi chụp non hái phải liền chạy lấy ở trên cái đấy nó còn đây đặt tới đấy nó